Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một món ăn từ thịt với đậu hũ rất là ngon. Món này thì phù hợp với bữa cơm gia đình và dễ ăn với tất cả mọi người từ người già đến trẻ nhỏ. Đặc biệt rất là tốn cơm nha. Bây giờ mời các bạn vào bếp cùng mình. Đây chính là những nguyên liệu mình chuẩn bị cho món ăn ngày hôm nay. Mình sử dụng ở đây là 3 bìa đậu, khối lượng mỗi bìa khoảng hơn 100 g. Mình cắt thành từng miếng vừa ăn như thế này nhá. Một vài tép hành tím thì mình băm nhỏ. Mình chuẩn bị thêm một cây hành lá, các bạn thích ăn thì cứ cho nhiều hơn nha. Phần gốc hành thì mình sẽ thái nhỏ để chung với hành tím băm. Phần lá thì mình để riêng ra để rắc lên sau cùng. Thịt ba chỉ mình chuẩn bị ở đây là 300 g. Các bạn có thể sử dụng các loại thịt khác, nhưng thịt ba chỉ thì sẽ mềm và béo hơn. Các bạn cứ cắt thành từng miếng vừa ăn tùy theo sở thích nha. Bây giờ mình sẽ ướp trước vào thịt là nửa thìa canh đường để cho thịt mềm và phần mỡ được trong hơn. Thêm vào một chút hạt tiêu nhé. Sau đó thì bóp trộn đều lên. Ướp khoảng 10 đến 15 phút thôi. Trong khi đó thì mình sẽ đi chiên đậu. Món này đậu hũ các bạn có thể chiên hơi già một chút nha. Thì một lát nữa sốt với thịt sẽ không bị nát và đậu cũng ngấm sốt tốt hơn. Xong rồi bây giờ mình làm nước màu để ram thịt. Thêm vào trong chảo 1,5 thìa canh đường và một chút nước vừa đủ để làm ướt đường nha. Các bạn không dùng đũa để tránh đường bị vón cục và dính vào đầu đũa nha. Chỉ lắc nhẹ chảo như vậy thôi. Mình không có thói quen sử dụng nước màu mua sẵn mà mình thường tự làm, vì khi đó thì mình sẽ tính toán được lượng đường cho vào món ăn. Các bạn cứ đun cho tới khi đường ngả màu cánh gián thì nhanh tay tắt bếp. Đổ thêm vào một chút nước để làm loãng nước màu không bị dính chảo nha. Rồi mình tạm thời để sang một bên. Bây giờ mình chuẩn bị một chiếc chảo lớn hơn. Thêm vào một chút dầu ăn vừa mới chiên đậu. Cho số hành tím băm vào phi thơm. Tiếp theo thì cho thịt vào đảo. Mình đang để lửa hơi lớn một chút để cho thịt nhanh cháy cạnh nhé. Khi mà thịt đã săn lại và cháy cạnh rồi thì mình sẽ tạm thời tắt bếp để nêm gia vị. Đầu tiên thì mình thêm vào toàn bộ phần nước màu vừa mới thắng xong. Mình nêm thêm vào một thìa canh nước mắm, một thìa canh nước tương, một thìa canh tương ớt, 1/3 thìa hạt nêm, nửa thìa đường, một chút hạt tiêu xay tùy khẩu vị. Bật bếp lại. Bây giờ mình sẽ đảo lên một chút để cho nước gia vị rút bớt vào thịt nha. Thêm nước vào xăm sắp bề mặt thịt và rim thịt trên lửa vừa. Rim cho tới khi phần nước sốt bắt đầu cạn sệt lại thì lúc này mình mới cho đậu hũ vào. Các bạn đảo đều cho đậu bám sốt tới khi phần nước sốt cạn hoàn toàn là được. Cuối cùng thì rắc hành lá và ớt băm lên. Vậy là mình đã chia sẻ xong món thịt rim đậu hũ với cách làm đơn giản nhưng đảm bảo với các bạn hương vị rất là ngon nha. Món này mình đã tinh chỉnh công thức sao cho có vị mặn ngọt vừa phải để phù hợp với tất cả mọi người, mà lại dậy mùi thơm của nước mắm, của hành, của tiêu. Các bạn hãy thử làm theo công thức này trong bữa cơm gia đình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích, hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.